Trên chiến trường hiện đại, Black Hornet, chiếc drone trinh sát dài 10 cm, nặng 18 gram, từng được ca ngợi như chuẩn mực tuyệt đối của công nghệ siêu nhỏ. Nhưng đó là trước khi một thứ còn nhỏ hơn và nguy hiểm hơn rất nhiều xuất hiện. Trung Quốc bí mật phát triển một loại drone mới chỉ dài 0,6 đến 2 cm, nặng vỏn vẹn 0,3 gram, giống hệt một con muỗi thật. Và không, bạn không nghe nhầm đâu, chỉ 0,6 đến 2 cm, kích thước nhỏ đến mức nếu bạn nhìn thấy nó thì có lẽ nó đã dõi theo từng chuyển động của bạn từ trước đó. Không âm thanh, không hơi nóng, không phản xạ radar, chỉ là một chấm đen vô hình có thể lơ lửng giữa phòng, trượt qua khe cửa hoặc đứng im ngay sau gáy bạn, ghi lại mọi thứ mà bạn không hề hay biết. Black Hornet giúp binh sĩ nhìn thấy kẻ thù, nhưng vũ khí này, nó khiến kẻ thù không còn biết mình đang bị theo dõi từ lúc nào. Trong thế giới quân sự vốn đã quen với những cỗ máy khổng lồ như tàu sân bay, chiến đấu cơ, xe tăng và tên lửa hành trình, sự xuất hiện của các thiết bị siêu nhỏ luôn tạo ra một cảm giác bất an rất khó mô tả. Bởi những thứ càng nhỏ, càng khó thấy thì mức độ nguy hiểm lại càng khó đo lường. Trung Quốc, quốc gia đã nhiều năm đầu tư mạnh vào lĩnh vực robot, trí tuệ nhân tạo và tác chiến không người lái, lần này đã đẩy mọi tiêu chuẩn xuống mức mà ngay cả các chuyên gia quốc phòng cũng phải lặng người. Một phòng thí nghiệm robot tại Đại học Công nghệ Quốc phòng Trung Quốc, NUDT, vừa giới thiệu một loại drone sinh học mới, nhỏ đến mức khiến mọi thiết bị bay siêu nhỏ trước đây trông như đồ chơi cỡ lớn. Trong phóng sự phát sóng trên CCTV7, chiếc drone chỉ bằng một con muỗi được một sinh viên cầm gọn giữa hai đầu ngón tay, và điều đó đã đủ để thế giới quân sự đặt ra câu hỏi: liệu chiến trường tương lai có còn chỗ cho con người khi thứ theo dõi bạn chỉ lớn bằng đầu kim? Drone cỡ muỗi này có chiều dài chỉ từ 0,6 đến 2 cm và trọng lượng khoảng 0,3 gram. Với kích thước như vậy, nó có thể đậu lên vành lá, bấu nhẹ vào mép tường hoặc đứng lơ lửng trong không khí mà mắt thường hầu như không thể xác định được. Thiết kế của nó mô phỏng hoàn toàn cấu trúc của một con côn trùng thật, thân hình que mảnh như sợi dây đồng, hai cánh mỏng như lá cây được chế tạo từ vật liệu siêu nhẹ, ba chân nhỏ đến mức giống những sợi tóc. Một nguyên mẫu khác còn có 4 cánh hoạt động ngang, có thể điều khiển bằng smartphone, cho phép người vận hành điều hướng nó trong không gian hẹp, chuyển hướng nhanh và giữ độ ổn định tốt hơn trong các môi trường kín. Nhưng điều khiến chiếc drone này trở nên đáng sợ không chỉ nằm ở kích thước. Thách thức kỹ thuật để nhét toàn bộ pin, cảm biến, camera và bộ điều khiển vào một thân máy chỉ vài mm là điều vô cùng khó. Các kỹ sư phải sử dụng công nghệ vi mô, vật liệu siêu nhẹ và thiết kế bionic để đảm bảo drone có thể hoạt động mà không bị mất cân bằng hoặc rơi ngay khi vừa cất cánh. Mỗi linh kiện đều phải được thu nhỏ tới giới hạn vật lý, trong khi vẫn phải duy trì độ bền, khả năng truyền tín hiệu và sự ổn định khi bay. Điều đó đồng nghĩa rằng những gì thế giới đang nhìn thấy mới chỉ là giai đoạn đầu của cuộc đua, và khi công nghệ pin siêu nhỏ và cảm biến nano tiến thêm một bước, những thiết bị như thế này có thể trở nên mạnh mẽ gấp nhiều lần. Điều đáng lo nhất là mục đích hoạt động của nó. Trung Quốc mô tả drone này dùng để trinh sát trên chiến trường, phục vụ các nhiệm vụ bí mật và thu thập thông tin trong những môi trường mà drone cỡ lớn không thể tiếp cận được. Với một thiết bị nhỏ như vậy, mọi nơi từng được coi là an toàn đều có thể trở nên dễ bị xâm nhập. Không gian kín, văn phòng, hầm chỉ huy, xe quân sự, nhà dân hoặc bất kỳ khu vực có rào chắn đều trở thành mục tiêu dễ dàng nếu drone có thể lách qua khe cửa hoặc bám vào một góc phòng tối nơi không ai nhìn tới. Nó không có tiếng quạt, không phát ra tín hiệu nhiệt, không phản xạ radar và có thể được lập trình để đậu yên trong nhiều phút như một con muỗi thật, chỉ chờ thời điểm thích hợp để ghi lại âm thanh, hình ảnh hoặc tín hiệu. Nếu so sánh với thiết bị vi trinh sát nổi tiếng nhất thế giới hiện nay là Black Hornet, sự khác biệt gần như không thể đặt cạnh nhau cho hợp lý. Black Hornet dài khoảng 10 cm và nặng 18 gram. Nó có thể bay trong 25 phút, truyền video real time và giúp binh sĩ kiểm tra góc khuất trước khi tiến vào khu vực nguy hiểm. Nó là thiết bị đã được quân đội nhiều nước sử dụng, đặc biệt trong tác chiến đô thị. Nhưng dù nhỏ, Black Hornet vẫn là drone. Nó có kích thước đủ để nhìn thấy khi bay gần, tạo tiếng gió nhẹ khi chuyển hướng và phụ thuộc vào không gian mở vì khó lọt qua các khe hẹp. Drone cỡ muỗi của Trung Quốc lại di chuyển trong một thế giới khác. Nó không chỉ len lỏi qua khe cửa mà còn có thể ẩn mình trong chính những nơi mà Black Hornet không thể hoạt động. Góc bàn, giá sách, mép rèm cửa, khe tủ, sau một món đồ trang trí, thậm chí đậu trên quạt trần hoặc cạnh một bóng đèn để thu thập âm thanh. Và vì trọng lượng chỉ 0,3 gram, việc nó rơi xuống đất cũng không tạo đủ lực để gây ra tiếng động, khiến việc phát hiện càng trở nên bất khả thi. Với mức độ tàng hình đó, câu hỏi không phải là bạn có nhìn thấy nó không, mà là bạn có chắc rằng nó chưa ở đây lúc này không? Những thách thức kỹ thuật hiện tại của drone siêu nhỏ như pin ít, thời gian hoạt động ngắn, truyền tín hiệu hạn chế chắc chắn sẽ được cải thiện trong tương lai gần khi công nghệ nano và vật liệu mới phát triển. Điều đó mở ra một viễn cảnh đáng lo ngại. Khi những thiết bị cỡ muỗi có thể hoạt động trong thời gian dài hơn, mang nhiều cảm biến hơn và hoạt động theo đội hình swarm, chiến trường sẽ chuyển sang một dạng thức hoàn toàn mới. Thay vì một vài drone lớn bay trên đầu, sẽ có hàng trăm, thậm chí hàng ngàn thiết bị bé bằng côn trùng xâm nhập mọi ngóc ngách của chiến tuyến. Drone bằng kích thước con muỗi không chỉ là một sản phẩm công nghệ,
Nó là một tín hiệu, một lời cảnh báo rằng chiến tranh không người lái đang thu nhỏ lại theo cách không ai ngờ tới. Và khi một thiết bị nhỏ đến mức không thể nhìn thấy lại có khả năng ghi lại mọi chuyển động của bạn, thì khái niệm an toàn truyền thống gần như trở nên vô nghĩa. Trung Quốc không nói nhiều về thông số chi tiết, không công bố thời lượng bay hoặc phạm vi điều khiển, nhưng những gì thế giới nhìn thấy qua đoạn video ngắn đã đủ để hiểu rằng cuộc đua này mới chỉ bắt đầu. Và kẻ dẫn đầu sẽ là quốc gia sở hữu thứ vũ khí nhỏ nhất, tàng hình nhất, khó phát hiện nhất, thứ có thể đứng ngay sau lưng bạn mà bạn không hề hay biết. Trong thế giới UAV siêu nhỏ, Black Hornet từ lâu đã được xem như biểu tượng tối thượng của sự tinh vi. Khi nó lần đầu được quân đội Na Uy đưa vào sử dụng, rồi sau đó được Mỹ, Anh và nhiều quốc gia khác triển khai trong các chiến dịch tác chiến đô thị, giới quân sự coi nó như một bước tiến vượt bậc. Một thiết bị bay chỉ dài khoảng 10 cm và nặng vỏn vẹn 18 gram, nhưng có thể hoạt động liên tục 25 phút, bay xa đến 1 đến 2 km và truyền trực tiếp video độ phân giải cao với thiết bị điều khiển của người lính. Với camera quang học lẫn hồng ngoại, nó giúp binh sĩ nhìn xuyên góc khuất, kiểm tra lối đi trước khi tiến vào, giảm thiểu nguy cơ phục kích, điều mà trước đây chỉ những thiết bị lớn, ồn ào và dễ bị phát hiện mới có thể làm được. Black Hornet đã trở thành đôi mắt thứ ba của người lính, một thiết bị nhìn trước sống trước trên chiến trường. Nhưng Black Hornet vẫn là một drone bay trong không gian mở. Nó yêu cầu một mức độ khoảng trống nhất định để vận hành, và dù nhỏ đến mức có thể cầm gọn trong bàn tay, nó vẫn có dáng dấp rõ ràng của một thiết bị quân sự. Một tiếng gió nhẹ khi cánh quạt chuyển hướng, một chuyển động bất thường gần tường hay một cái bóng nhỏ xẹt qua nguồn sáng đều có thể làm lộ vị trí của nó. Nó hữu ích nhưng không hoàn toàn vô hình. Trong khi đó, sự xuất hiện của drone cỡ muỗi mà Trung Quốc phát triển lại thuộc về một lớp hoàn toàn khác. Lớp thiết bị mà mắt thường, thính giác và thậm chí cả những hệ thống giám sát tinh vi cũng khó lòng nhận ra. So sánh kỹ hơn, sự chênh lệch giữa hai thiết bị giống như so sánh một chiếc trực thăng mini với một sinh vật sống. Black Hornet có hình khối rõ ràng, cấu trúc rotor đa cánh, hệ thống truyền động điện tử và camera gắn phía đầu. Trong khi đó, drone của NUDT gần như đánh lừa trực tiếp thị giác con người bằng hình dạng của một con muỗi hoặc côn trùng nhỏ. Thân máy dài chỉ 0,6 đến 2 cm, nhẹ đúng 0,3 gram, với hai cánh mỏng mô phỏng chuyển động vỗ cánh thật. Nó bám theo dòng khí, thích nghi tốt với môi trường kín và di chuyển trong không gian hẹp mà không để lại bất kỳ tín hiệu nào khác biệt. Ngay cả khi bạn đứng gần, bạn cũng khó có thể phân biệt đâu là côn trùng thật, đâu là robot được thiết kế với mục đích theo dõi bạn. Những drone như Black Hornet từng được xem là tiêu chuẩn vàng cho micro UAV, nhưng drone siêu nhỏ của Trung Quốc lại tạo ra một chuẩn mới, không phải siêu nhỏ mà là vi mô, không phải mini mà là tàng hình. Nếu Black Hornet là công cụ quan sát chiến thuật, thì drone của NUDT chính là công cụ thâm nhập không gian, một loại vũ khí gián điệp sống trong thế giới của những vật thể bé nhất, nơi con người thường không để ý và hệ thống giám sát cũng không cảnh báo. Không chỉ vậy, khả năng điều khiển bằng smartphone của nguyên mẫu 4 cánh mở ra một cách vận hành nhẹ nhàng, cơ động, dễ triển khai hơn bất kỳ hệ thống trinh sát nào cùng kích thước. Ở góc độ kỹ thuật, Black Hornet được tối ưu hóa để chịu được gió, thay đổi độ cao và duy trì đường truyền ổn định trong phạm vi vài km. Nó hoạt động dựa trên rotor kiểu trực thăng thu nhỏ, vốn đã được hoàn thiện qua nhiều thế hệ UAV, nhưng công nghệ mà drone cỡ muỗi sử dụng lại dựa trên bionics mô phỏng côn trùng. Điều này mang lại một ưu điểm đặc biệt, sự tự nhiên trong chuyển động. Sinh vật nhỏ có khả năng thích nghi với dòng khí, với sự rung động trong không gian và với áp lực không khí thay đổi theo từng phòng, từng hành lang. Việc mô phỏng côn trùng giúp drone của NUDT di chuyển với quỹ đạo khó đoán, không tạo ra tiếng động cơ học, không tạo ra luồng gió đẩy như các drone truyền thống. Nó vừa bay, vừa trôi, vừa lơ lửng y hệt một sinh vật. Trong khi các drone như Black Hornet vẫn phải đối mặt với vấn đề tiếng quạt, độ rung và ánh sáng phản chiếu từ bề mặt, drone siêu nhỏ của Trung Quốc dường như loại bỏ tất cả những yếu tố gây lộ đó. Điều này tạo ra một sự chênh lệch nguy hiểm. Một chiếc Black Hornet bị phát hiện có thể bị bắn hạ bằng một cú giật mình, một que gậy hoặc thậm chí một cú quạt tay. Nhưng một drone 0,6 đến 2 cm, bạn không thể bắn hạ nó bằng vũ khí cá nhân, bạn cũng không thể nghe thấy nó. Và nếu nó đậu yên trên tường, bạn sẽ nghĩ đó chỉ là một chấm nhỏ vô nghĩa, hoàn toàn không liên quan đến an ninh. Một điều đáng chú ý khác là khả năng mang theo cảm biến. Black Hornet được trang bị camera rõ ràng, hiển thị hình ảnh trực quan. Drone của NUDT chưa được công bố chi tiết, nhưng việc nó có thể tích hợp cảm biến, micro hoặc các mô đun thu tín hiệu nhỏ gọn là điều hoàn toàn có cơ sở. Với trọng lượng chỉ 0,3 gram, bất kỳ linh kiện nào cũng phải được thu nhỏ đến gần giới hạn vật lý. Nhưng chính điều đó mới khiến nó trở nên nguy hiểm. Nếu nó chỉ cần thu âm, chỉ cần ghi lại chuyển động, chỉ cần ghi vài pixel hình ảnh hoặc chỉ cần phát hiện sóng vô tuyến trong phòng, nó đã đủ để trở thành một vũ khí gián điệp tuyệt đối. Trong các chiến dịch quân sự hiện đại, trinh sát tầm gần thường quyết định sự sống còn của cả nhóm tác chiến. Black Hornet mạnh ở việc đứng ngoài quan sát, kiểm tra góc khuất để tránh bẫy và phục kích.
drone của NUDT lại mạnh ở việc xâm nhập vào chính không gian mà đối phương tin rằng an toàn. Nó không chỉ giúp quan sát mà còn giúp nghe lén, thu thập dữ liệu mật và theo dõi mục tiêu ở cự ly mà không một thiết bị nào trước đây có thể làm được. Sự xuất hiện của những thiết bị siêu nhỏ như vậy báo hiệu một cuộc đua mới, nơi kích thước không còn là giới hạn mà là lợi thế. Từ Black Hornet, thiết bị đủ nhỏ để cầm trong tay, đến drone cỡ mũi, thiết bị đủ nhỏ để đứng trên đầu móng tay, khoảng cách ấy chỉ là vài cm, nhưng trong chiến tranh, vài cm cũng đủ để xoay chuyển hoàn toàn cán cân của bí mật và kiểm soát. Trung Quốc đã nhìn thấy cơ hội trong khoảng trống đó và biến nó thành lợi thế chiến lược. Và nếu một quốc gia có thể tạo ra drone kích thước côn trùng, thì những quốc gia khác chắc chắn sẽ không đứng yên. Cuộc đua về những con mắt vô hình mới chỉ bắt đầu, và trong cuộc đua ấy, kẻ chiến thắng sẽ không phải là bên có drone lớn hơn, mạnh hơn, mà là bên có thiết bị nhỏ nhất, khó nhận diện nhất và được triển khai sớm nhất. Khi các thiết bị bay siêu nhỏ bắt đầu chen vào chiến trường, người ta nhận ra rằng cuộc đua công nghệ không còn nằm ở việc tạo ra những UAV lớn hơn, mạnh hơn hay mang nhiều vũ khí hơn. Cuộc đua thật sự nằm ở kích thước. Ai có thể thu nhỏ mọi thứ đến mức chạm vào ranh giới giữa công nghệ và sinh học, người đó sẽ định nghĩa lại cách chiến tranh vận hành. Điều này không chỉ diễn ra ở Trung Quốc, ở Mỹ, châu Âu hay Nhật Bản, các phòng thí nghiệm robot cũng đang theo đuổi những dự án có khả năng thay đổi luật chơi theo cách tương tự, nơi mà côn trùng, không gian hẹp và những chuyển động gần như vô hình trở thành nguồn cảm hứng trực tiếp cho các mẫu UAV mới. Tại Đại học Harvard, dự án Robobi đã mở ra cánh cửa đầu tiên cho công nghệ microrobotics. Những nguyên mẫu ban đầu có trọng lượng chỉ vài chục mg, với hai cánh vỗ nhanh đến mức mắt người không thể theo dõi kịp. Những con Robobi này không chỉ bay mà một số biến thể còn có thể bơi dưới nước rồi cất cánh trở lại, hoặc bám dính lên tường bằng lực tĩnh điện. Điều đó chứng minh rằng khái niệm drone không còn nhất thiết gắn liền với hình ảnh một thiết bị có động cơ quay, cánh quạt hoặc đèn tín hiệu. Drone giờ có thể giống một sinh vật, có thể hành động như một sinh vật, và quan trọng hơn, có thể được triển khai trong không gian mà trước đây máy móc hoàn toàn không thể đi vào. Ở Mỹ, không quân từng công bố các nghiên cứu nội bộ về drone siêu nhỏ vào năm 2021, nhưng từ đó tới nay không tiết lộ thêm thông tin. Điều này khiến nhiều chuyên gia đặt câu hỏi, liệu những mẫu UAV đó đã thất bại hay đã tiến triển đến mức không thể công bố vì liên quan đến các nhiệm vụ tuyệt mật? Bởi lẽ, trong bối cảnh chiến tranh hiện đại nơi thông tin quan trọng hơn cả vũ khí, bất kỳ công nghệ nào hỗ trợ thu thập dữ liệu ở quy mô vi mô đều có giá trị chiến lược lớn hơn nhiều lần so với những gì công chúng có thể hình dung. Nhưng không chỉ quân sự mới theo đuổi hướng đi này. Trong y học, công nghệ microbot và nanobot đang được nghiên cứu để thực hiện những nhiệm vụ không tưởng, đưa thuốc trực tiếp đến khối u bên trong cơ thể, di chuyển qua mạch máu để kiểm tra tổn thương, hoặc hỗ trợ phẫu thuật xâm lấn tối thiểu mà không cần dao mổ truyền thống. Điều này cho thấy sự giao thoa mạnh mẽ giữa các lĩnh vực, những tiến bộ về vật liệu siêu nhẹ, pin kích thước nano, cảm biến thu nhỏ và trí tuệ nhân tạo không chỉ phục vụ quân sự mà còn hướng đến việc cải thiện chất lượng sống của con người. Nhưng cũng chính vì khả năng ứng dụng rộng rãi đó mà công nghệ drone cỡ mũi trở nên đáng sợ hơn. Bất kỳ tiến bộ nào trong ngành y đều có thể được chuyển hóa thành lợi thế trong chiến trường. Và sự thật là một khi công nghệ thu nhỏ đã đạt đến mức độ nhất định, nó sẽ lan sang các lĩnh vực khác mà chúng ta không thể dự đoán. Những drone cỡ mũi có thể trở thành công cụ cho các cơ quan tình báo, dùng để theo dõi mục tiêu trong môi trường đô thị đông đúc. Chúng có thể len vào tòa nhà, qua khe cửa hoặc thậm chí đi theo mục tiêu thông qua các luồng khí khi đối tượng di chuyển. Khả năng ngụy trang hình dạng côn trùng khiến chúng gần như không thể bị phát hiện, và chỉ cần một micro siêu nhỏ cũng đủ để thu lại các cuộc thảo luận quan trọng. Trong môi trường chiến tranh, nơi mỗi tiếng động, mỗi dấu hiệu bất thường đều có thể ảnh hưởng tới kế hoạch tác chiến, sự xuất hiện của một thiết bị vô thanh vô ảnh là điều khiến các chỉ huy quân sự phải lạnh gáy. Một drone lớn có thể bị radar phát hiện, bị súng máy bắn rơi hoặc bị gây nhiễu, nhưng drone cỡ mũi thì không. Nó nằm ngoài logic phòng thủ thông thường. Radar không quét được, camera không phân giải được, hệ thống âm thanh không thu được. Ngay cả khi có phát hiện nó, phản ứng của con người cũng chậm hơn nhiều so với tốc độ nó có thể di chuyển hoặc lẩn đi. Một cái đập tay vào khoảng không, một cái chuyển động bất thường, tất cả đều vô nghĩa trước một thiết bị nhỏ đến mức có thể bám ngay dưới mép bàn. Ở góc độ chiến lược, sự tồn tại của những thiết bị như vậy buộc các quốc gia phải suy nghĩ lại về khái niệm an ninh. Các phòng họp vốn được bảo vệ bằng cách chống nghe lén, chống xâm nhập điện tử và cách âm đặc biệt, nay phải đối mặt với nguy cơ bị tấn công từ một sinh vật giả mạo bằng kim loại và sợi carbon. Các căn cứ quân sự vốn chỉ lo lắng trước UAV cỡ lớn nay phải nhận ra rằng một lỗ thông gió nhỏ cũng có thể trở thành cửa ngõ xâm nhập. Cả hệ thống phòng thủ được xây dựng trong nhiều năm có thể bị vượt qua chỉ bởi một thiết bị nhỏ hơn móng tay. Nếu đặt trong bối cảnh toàn cầu, rõ ràng Trung Quốc không phải nước duy nhất tham gia cuộc đua, nhưng họ đã chọn đi trước một bước theo hướng táo bạo nhất, thu nhỏ thiết bị đến giới hạn vật lý. Các quốc gia khác có thể có drone siêu nhỏ, nhưng kích thước 0,6 đến 2 cm như NUDT đang phát triển là một mức độ mà rất ít nước công khai sở hữu.
Điều này không chỉ nói lên năng lực công nghệ mà còn là lựa chọn chiến lược. Thay vì chạy đua vũ trang bằng thiết bị lớn hơn, mạnh hơn, Trung Quốc đang phát triển vũ khí khó nhìn thấy hơn, khó đối phó hơn và khó dự đoán hơn. Cuộc đua sẽ không dừng lại. Khi drone cỡ muỗi trở nên phổ biến, sẽ có những mẫu nhỏ hơn, nhẹ hơn, thậm chí thông minh hơn. Những đội hình swarm gồm hàng trăm drone siêu nhỏ có thể phối hợp để do thám, gây nhiễu hoặc làm mù hệ thống phòng thủ. Những drone mang cảm biến sinh học có thể phân tích không khí, phát hiện chất nổ, dò tìm tín hiệu điện tử hoặc thậm chí nhận dạng giọng nói trong không gian đông người. Mỗi bước tiến sẽ mở ra một câu hỏi mới. Nếu một con muỗi có thể là một drone, vậy còn những thứ khác mà ta vốn nghĩ là vô hại thì sao? Sự phát triển nhanh chóng của công nghệ drone siêu nhỏ cho thấy chiến trường tương lai sẽ không chỉ là nơi của xe tăng, máy bay và tên lửa. Đó sẽ là một chiến trường vô hình, nơi những thiết bị nhỏ như côn trùng lặng lẽ hoạt động trong mỗi góc phòng, mỗi hành lang, mỗi khe hở của công trình. Một cuộc chiến không tiếng nổ, nhưng đầy rẫy những con mắt đang dõi theo mọi chuyển động của con người. Và khi điều đó xảy ra, khái niệm an toàn có thể sẽ không còn tồn tại theo cách chúng ta từng biết. Sự xuất hiện của drone cỡ muỗi không chỉ là một bước tiến công nghệ, nó là một dấu mốc báo hiệu sự thay đổi toàn diện trong tư duy tác chiến hiện đại. Khi chiến trường chuyển từ những cỗ máy cồng kềnh sang những thiết bị gần như vô hình, mọi khái niệm về an ninh, trinh sát và kiểm soát đều phải được nhìn lại. Trong nhiều năm, thế giới vẫn tin rằng Black Hornet là biểu tượng tối ưu của UAV siêu nhỏ, mạnh, bền, ổn định và đáng tin cậy. Nhưng sự ra đời của drone chỉ 0,6 đến 2 cm đã phá vỡ toàn bộ nền tảng suy nghĩ ấy. Không còn là chuyện thu nhỏ thiết bị để tiện lợi hơn. Đây là cuộc đua để tạo ra thứ không ai nhìn thấy, nhưng lại có khả năng nhìn thấy tất cả. Khi một thiết bị chỉ nặng 0,3 gram lại có thể len lỏi qua khe cửa, bám lên tường, lơ lửng giữa phòng và ghi lại thông tin mà không một hệ thống giám sát nào phát hiện, thì đó không còn là tiến bộ công nghệ, mà là sự dịch chuyển quyền lực. Những khoảng không gian từng được xem là an toàn phòng họp, bong ke khu tác chiến nay có thể trở thành không gian bị xâm nhập bởi những thiết bị nhỏ hơn cả nhận thức con người. Điều khiến drone cỡ muỗi trở nên đáng sợ không phải là nó bay được, mà là nó tồn tại ngay trong vùng mù của mọi hệ thống phòng thủ. Radar không phát hiện, camera không phân giải, tai người không nghe thấy và phản xạ con người không đủ nhanh để đối phó. Trên quy mô chiến lược, điều này buộc các quốc gia phải định nghĩa lại an ninh quốc phòng. Nếu UAV truyền thống tạo sức mạnh bằng khả năng quan sát từ xa, thì UAV vi mô tạo sức mạnh bằng khả năng xâm nhập ở cự ly gần. Nếu trước đây chiến tranh thông tin dựa vào vệ tinh, tín hiệu và máy bay trinh sát, thì giờ đây nó có thể bắt đầu từ một thiết bị nhỏ bằng đầu kim, ẩn sâu trong góc tối của một căn phòng. Mỗi cm thu nhỏ là một bước tiến về khả năng tiếp cận mục tiêu, và mỗi bước tiến đó là một lời cảnh báo rằng con người không còn là trung tâm tuyệt đối trong cuộc chiến công nghệ nữa. Nhưng mối lo ngại không dừng lại ở chiến trường. Khi công nghệ này lan sang dân sự, nó mở ra câu hỏi lớn hơn. Ranh giới giữa an ninh và quyền riêng tư sẽ đi về đâu? Một thiết bị có thể thu âm, quan sát hoặc theo dõi mà người bị theo dõi không hề hay biết là một công cụ quyền lực đến mức nguy hiểm. Nó có thể bảo vệ hoặc hủy hoại, tùy vào bàn tay điều khiển nó. Xã hội sẽ không chỉ đối mặt với chiến tranh vô hình giữa các quốc gia, mà còn đối mặt với nguy cơ giám sát vô hình giữa con người với nhau. Chúng ta đang bước vào kỷ nguyên mà vũ khí mạnh nhất không còn là thứ gây ra tiếng nổ, mà là thứ không tạo ra bất kỳ dấu hiệu nào. Và để hiểu rõ bản chất của những vũ khí như vậy, để nhìn thấy bức tranh chiến lược trong bóng tối của công nghệ hiện đại, bạn cần những phân tích sâu sắc, khách quan và trực diện. Hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những câu chuyện về những loại vũ khí đang thay đổi cán cân quyền lực của thế giới, kể cả khi chúng nhỏ đến mức bạn không thể nhìn thấy bằng mắt thường.